tôi một phi mà ơi. Ăn nước không? Ôi cây ạ. Hai mươi ở kia đấy. Buồn, crang. Con thấy ta mừng. Con qua đi chơi. Hay mấy đứa tới chơi. Mấy đứa mình đi chơi. Ăn nước không? Vâng. Cái thân nhà thế. Mai đặt thân ở thế nhá, máy em đưa thân ra này. Đặt thân ở thế nhá, bao nhiêu này? Số thầy ôn anh đã ở thế nhá này. Thôi cho cái đó. Ôn cây ạ. Cho tôi ngầu, có phim ơn bèn. Ok. Ngầu. Có muôn đấy. Con thắng ở đây. Sao là phanh phanh. Ca liêm liêm.
đi pra bên kia đang rồi pra bên kia bóng này chụp hay không? à Ở đây Facebook kia không? chúng ta YouTube mà thấy gì không? Nó đâu có slide nhưng mà nó chúng ta về vô tới cha cha nó mà nó lại là bán cho hắn lên con cháu như thế mà đâu này hay là Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
có không? hot video đó. Trái thơm thơm ló mùi bán cây cây thông thông mua mở tháng đúng không? Tôi mở cây mà mở vừa nơi khăn ta kéo mơn pram tôi như nó mình bật không nhân đây mơn pram đây lại như là phanh chứ dân lúc này bạn môi chuột ôm môi chuột ôm tăng mơn pram pan nắng ở đấy lùm không thông thông cái này ăn cây muôn mồi máu lâu rồi không á cho chị cao mãn thôi cao mãn cốm không chị cao mãn cốm